pin đến từ thương hiệu Himoki nha. Cái dòng này thì bác nào mà hay dùng để cắt cỏ thì có thể tham khảo cái này nhé. Dòng pin thì mình dùng nó sẽ rất là tiện và gọn nhẹ mọi người. Cái này sẽ là 3 cân mốt mọi người nhé, 3 cân mốt. Đây mình sẽ đi kèm cho mọi người này. Cái vỏ này chính hãng của Himoki nhé. Dòng này sẽ sản là nhập khẩu chính hãng luôn. Hãng mọi người nhé. Cái dòng này thì mọi người mua cũng rất yên tâm luôn nha. Em sẽ ra nhé, thì các bác dùng nhé thì sẽ phải bỏ cả ba đồng thời nhé, dùng cả ba cái bấm này nhé. Đó, bấm ở trên ở dưới này, trên này này, đảm bảo an toàn nhé. 如果我们怎么爱你，那一定是我是一分你。